nghe kìa bà cho bà nghe. Quay cái tàng sủ quay đéo thì mày mà. Đấy. Cái này mình bỏ cái nhân đi đúng không ạ? Ăn được có chết đâu. Dạ. Nó cứ bạc được cái gì nó không bị móc vào. Chưa nhìn thấy nhà cháu ừ. Đây nhà cháu đang vào đây. Con trống thế nào? Vừa thôi, mấy tiếng không lấy to đâu. Cái nhỏ nhá. Cắt cho con
gặp cháu. Đây, bán cho ai là phải biết hiểu cho người đấy. Máy này ở nó là tầm chân 6 cân 7 đấy. Thế thôi. Trống là 2 cân thì trống nó vẫn nhỏ mà. 3 cân 8. Dạ, 323.000. 323.000. 2.000 mà là cả 2 cân. Mãi nó ra thế thôi chú, nó chỉ thế thôi, không có to đâu. Đi chơi bố. Ông mới để các em nhắc là bà. Tao không bao giờ được. Con ơi. Ông người đông người đầy hàng xóm chứ không ông cà chua ba tình quân của mong luôn đấy bà, mới luộc đấy, giống mới luộc đấy. Rồi 32.000. 32. Thế thì ông có đánh cái nào? Chừng một tí. Cái đấy ở bên cạnh. Bông tơi 6.000 em ơi. 6.000 4 lạng cái bà. Ta lấy cái này em ơi, lấy đi. Em ơi.
hàng to. Cháu lấy bếp hơn mọi khi người cho nó dễ bán. Đấy thì tìm cái số điện thoại À điên. Đi quét thau được. Nó đổ xe để bà cái mang nghe này. Mà một cái thu đó thì nó không được. Tôi toàn thảo với ăn không. Bán bằng bà viết bảng mang đi là lúc bán phải. Nó là em là anh trai mà. Ai phải là anh ấy, không phải anh. Ai trả lại đi. 12.000 giờ lại 8.000 nhá. Cái đầu đó. Lấy mấy quả về để củ nó khét không được gì đâu. Đằng này không phải mồi đây, mua 3 quả lướt lá. Không phải mồi. Đây bao nhiêu đấy hả? 4 năm. 15 quả. Qua đây có bao cây à? Quả lướt ra đây 4 chiếc. 5 quả này trong này này. 22. Rau kìa. Ôi về đi 9 giờ lên.
Lúc lên đôi một chiếc anh em ngồi đây ạ. Thế thôi. Ta cho tao 5 một đĩa thôi mà. Đĩa thì giá ít. Ít đâu thế cho thêm 70 cho còn. Cho đặt vào không nào gần 3 lạng 25. Rồi 3 lạng mát rồi. Lý đấy. Tao tuổi hết cũng lý, xong cái là chợ lại thành chợ hoa. Nghỉ cả chỗ thì về nhà tao ở đấy rồi. Đấy thì chỗ chợ ấy còn gì nữa. Quay đèn gì hả anh? Em
Bà ơi, bà ăn cả gì bà? Ăn chấm chép hay rô phi ạ? Chín nghìn chị. Ăn nhiều không? Thì ai mà đã đi đâu mà dám gọi. Bây giờ mà đi mà chưa trả tiền thì cái anh ơi cho bà. Đây cái con bà. Ôi, đây là em bé thì nó đây Trúc đang quay phải thôi. Đây đâu? À, bác đang quay đấy. À, quay gì đây? Quay gì đâu? Bác đang quay video Trúc đấy. Đây. Chú mà quay chú lên cho lên vô tuyến, đừng lên vô tuyến nè. Con vừa đâu, anh chăm trở lại. Quả hay là cháu lên. Hai chị em. Ăn ngồi ăn ngoài chị. Đây em cắt cho chị được đó. Hả? Quay này á? Đây quay con dài này. Chị ăn đồ 1 cân hơn. Không ăn cầm đồ này nhá. Tổng nhâm 1 cân thôi chị. Đã nấu không? Đã nấu không? Ngon hả? Đây này, đã đặc tiếp. Vậy chục chị ơi cân mốt. Gọi cho em đi cân này nào vô nữa. Còn vải còn nữa bán luôn. Cái đôi chị? Ừ. Có lá chín không? Lá chín rồi chị ơi. Đi ra đi ra. Nhiều quá thế này thì ăn làm sao bây giờ? Có bếp quần không chú? Hả? Có bếp quần nào không? Còn vài những món trên trước khi là không đi về nhà thì nó là còn phát xét là tiền xuống đấy. Có can chú ạ? Em đi chơi.
tiền cân hả? Cho nên bốn chục cái này. Em ơi đặt lên con này chị nhìn luôn cho số bao tiền đấy. Đây 9 chục. Nhưng mà đặt con kia chị nhìn luôn được. Cách em thì mốt 2 quả nữa, bạn thì mốt 2 quả nữa bà cho thành một con đi nó hơi mát. Được rồi, một con. Đó đã đặt luôn lên rồi chị nhìn luôn. Đây là đây ngon nè. Bốn na. Mình Bác đấy, xin quả nhá. Xin quả nhá. Tôi xin một quả nhá. Đấy, đúng lịch. Ngon luôn. Hết rồi. Thay bao nhiêu bác? quay nó xinh xinh vào để còn chụp ảnh mình bán. Vâng. Anh đừng quay em là xấu nhất hạng người. Quay cái táng rủ quay đéo dịch mày mà. Tụi cháu lên tivi chuyện bình thường ấy. Đấy. Rồi có đéo gì đâu mà cái an toàn thực phẩm mấy cái bên mày nói chính rồi. Lợn thịt là lông sống nói nhiều. Đấy là 70.000 đúng không? 8 con 2 của cháu. Bà không chặt thì cháu. Quay ngừng bắt nó lên nhá. Hơi phải đẹp đấy, nét đấy, mẹ mũi cao mà. Đây ạ. Mắt sang cái cố ấy, không phải là Đấy chụp này em ạ. cái cố là đẹp lắm. Đó, chưa là 6. Đây vừa bảo có 6 à? 50. Không. Đang có cái chụp với cô để bảo 6 mà chị nói nhầm chứ nào. Hỏi nhớ 6 nói nhầm. 3 cái đầu. 5 6 7 cắt đi. không nó cứ bay nhảy rồi kia Chỉ là 100 bỏ 2 chỗ này nhất chỉ là 100. Nó không có mắc nữa. Không phải gì thế này. 30 thôi. Quay đưa lên một tiếng không anh? Lên trên mạng thôi ạ. Đưa trên mạng ơi, TikTok đi. Vâng. Làm kênh nữa, YouTube nữa. Vâng. Cho bác cười cân dưới thịt là 4 mất 7 nghìn. Vì để em co người khác. Co không phải là của nó chỉnh thấy cho. Vâng. Bao nhiêu bác? Đấy lại mua xô em chẳng bán để chị thu nhỉ? Ai vỉa nhá. Đấy.
ai bẻ luôn à, rồi cắt cho nó tế rồi. Chọn qua cái lông sạch 160. Thái em. Thái cho to vào ra. Nhìn một con bò đây này. Thì ăn đằng nào? Con này là con bò. Ăn con này thì nó ngon hơn nhiều. 30.000 một nạm. Rất thế. Nhưng chả thế vẫn bán thế suốt. Mấy chị em mấy lạng đi. Hai lạng. Hai à? Đấy. Ăn con này là ngọt ngon lắm chị. 50.000 2 lạng. Không bán kém. 2 lạng tươi tỉnh với em. Đó là chanh nhiều. Nhiều là chanh à? Hoặc là chanh nữa để chỗ nào này? Đâu để xem. Có bạn cũng có nhiều nhỉ? Đây. Bên luộc à? Vâng, về luộc rồi sủi tăm thôi, xong đổ bỏ đi, thế thôi, đổ sang chỏng nữa rang, ngọt ngon. Hôm con này đã đặt hàng hết rồi đấy, mấy người ra không có hôm nay. Hay mua thêm 20.000 nữa. Hôm nay thứ bảy họ đi chơi hết hay sao? Không, ý là họ có lịch đi chơi. 3 lạng. Gần 3 lạng. Ăn con này là ngọt ngon. Có tiền mà tươi quá. Chú ấy đang quay lên ngực lên tươi thì tiền. Xinh gái nặng lên được đấy. Mua cho mỗi người cân ai tươi hết, mỗi người thì Quay cho kỹ à, quay lâu rồi. chưa hết được. Đấy. Cái này mình bỏ cái nhân đi đúng không ạ? Cái này là mình bỏ cái Đâm sen. nhưng mà ý là bỏ cái nhân bên trong là hay là cái gì? Cái tâm đấy. À, cái này nó cứng à? Cái này nó đắng chứ không phải là cứng. Vâng. Rồi lấy công làm lãi thôi. Có tiền tài khoản thì mấy chục triệu có. Làm cái đây có tiền mặt đây. À không, không có tiền mặt, mang tiền mặt đi làm gì? Mang một vài triệu. Con người tài khoản. Có còn mang được mấy trăm nghìn vài. Đấy, lên xe. Cái con này để cô đấy, cô không bắt gì cả. Mấy đứa còn chặt con ăn răng này. Mày là toàn những cái đồ trời ơi, răng gì? Đấy, chứ kìa, được em nó quay mày lên như kia, nó này mày đã thẳng xí. Cái nào ngồi buồn ngủ. Đó là chặt con răng mấy đồng
Hai quả đều dày nhưng quả này tôi thấy nó dày lắm. Quay không đến mặt này đâu, quay cái gì? Nước à? Nồi nữa à? Nồi nữa. Con này có cả ấy bên trong rồi kìa, nhân già. Đấy, thôi, xong rồi ấy. Không, em quay cái quả thôi, không quay người đâu mà. Chị Có quả, quả trong là già. cái này ăn ngon lắm của. Có nghĩa là nó già nhưng mà Ăn thôi được không? Được, cái này ngon lắm của. Ăn được chứ đâu. Cái này ngon mà. Sống 100 tuổi ấy. Vâng. Sống bao nhiêu tuổi? Ngày xưa họ bán người đấy là khỏi đau đầu. Bao nhiêu tiền? 20 không? Anh nhẽ thỉnh thoảng phải có quả này đúng không? Cái này ăn ngon lắm của. Ăn Ăn ngon ngon. đấy tôi khuyến mại cô. Kèm với là cô son nhỉ? mua 1 được 2. Tại vì Cô son xanh nhất thì sáng nhất tự rồi. nhiên Xem này. Đấy nhỉ? tự nhiên lại được cái quả này. Bởi quá. Mua 1 được 2. Từ bé tôi chưa bao giờ có nhìn thấy cái quả. Ôi à? Quả già là có, nhưng mà cái này ăn ngon. À, quả già là có. Vâng. Già là có nhưng mà cũng không phải là có quả ấy thì là nó quả này nó bé. Thế chị biết ăn luôn được không? Ăn luôn được. Ăn luôn được cô. Đấy nó 15 rồi. Nếu ngồi thấp, đấy không, người cả này không ngồi. Ở đây thế thôi, cao. Ngồi tôi phải ngồi ghế cao, ghế thấp không ngồi được. Ông nói gì đâu. Ông đừng đi tham quan đi. Đáng bao nhiêu đủ. Ngày nào đánh cho mình đo, mình sợ. Bây giờ mình bán rồi, mình giá như là trên đảo nửa cân.
Cao tiền béo cả cái đứa bán mấy chục mua có cái đứa có 40.000 Quay đây bạn cũng quay thoải mái đây. Thằng này hết hành rồi mới ra. Cô Hòa cho nó nhặt đo nào nhặt này.
Mua một cái nó thiếu. Nó thì vậy mà. Đi ra. Nói đi mà. Bữa năng nào mà chẳng bán được. Rau khéo còn chết hơn. Rau nó bền đâu ạ. Cái đó. Trước có chẳng quay. Trước có là bài có quay vào sớm quay muộn thì người ta bán hết. Nếu người ta chờ có mới trừ gọi thứ nhất thì có người gọi thứ mắn. Treo này cũng rất không ở đồng chí ơi. Đánh kiểng ra luôn, để suối lên. Lúc quay về góp rồi. Quay mà chả thấy có người mua thế này chết. Anh về đánh kiểng ở đây để cho về mua chút để quay cho nó rộn ràng đi. Thế là bà năm nay là 85 tuổi. Bán đây được từ lúc về mấy? Bán không bao giờ tuổi là rồi. Để mình ngày chứ. Vâng. Để mình ngày không. Vâng. Để con để mặt. Đừng sao. Buổi trả sau rồi. Có rõ không? Dạ. Nặng việc lắm. Dạ. Được không? Được. Đâu? Quả không? À đây. Đây gọi là đây là cái cỏ máu. Cỏ máu. Ăn trầu. Rồi cháu cảm ơn bà. Còn sau nữa hả? Vâng.